Hello, xin chào tất cả các bạn lại trở lại với channel Tô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Và trên tay mình đây là bức tranh về nàng tiên cá và những chú vật nuôi của mình. Và chúng ta cùng nhau tô màu cho bức tranh này nhé. Với nàng tiên cá này thì mình sẽ sử dụng màu vàng để tô màu cho mái tóc của nàng tiên cá của chúng ta nhé. Tiếp theo mình sẽ tô màu xanh dưa cho cái ngực của hai con sò trên ngực của nàng tiên cá này nhé. Tiếp theo là mình tô màu đỏ cho cái những ngôi sao biển, con sao biển trên tóc của cô nàng tiên cá này nhé. Mình sẽ tô màu đỏ cho con tôm này. Tiếp theo mình sẽ tô màu vàng cam cho cái chỗ cá này của chúng ta nhé. Tiếp theo là màu đỏ cho cái vây. Tiếp theo mình sẽ tô màu đỏ cho cái đuôi của nàng tiên cá nhé.
Mình tô màu đỏ cho cái đôi môi của video tô màu cho bức tranh của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Các bạn nhớ like và subscribe cho kênh của mình nhé. Xin chào.